Xin chào cả nhà. Thì Hoa mới nhận được cái thùng hàng này. Giờ mình sẽ unbox nha. Xem là trong này có cái gì nhá. Trong đây chắc là cả nhà tự đoán xem là trong đây là cái gì. Bây giờ đang là sang sang mùa thu rồi, chuẩn bị sang đông, thì cả nhà đoán là trong cái thùng này là cái gì, sẽ là cái gì. Okay, one second honey, let me mommy open first. One second, let me mommy open. Dangerous. Vì bao nó không cho mở nữa. Nào, đây mà. Thì mẹ mà mở ra nha. Từ từ đã. Rồi, sắp được rồi. Từ từ con ngồi yên nhá, không rồi kéo nó. Để mẹ cho ra xa ra nha. Xa ra mẹ cắt rồi mẹ cho. Không con. Đấy, từ từ nào. One second. Ok, được rồi. Thôi mẹ cắt cái kéo đi đã. Rồi mẹ cắt kéo đi đã. Đấy, mẹ cắt cái kéo đi nha. Úi trời ơi. Gì vào đó. Nó không muốn mở. Nào, hai mẹ con mình mở nha. Đến đây nào. Mở ra xem là trong thùng này có cái gì nào. Nào mẹ mở cho con nha. It's Canada Goose. So cái này là jacket, cái áo khoác mùa đông của của your daddy's jacket. Đấy, được, mở dần. Wow, box rất là đẹp nha. Box rất là hoành tráng nha. Màu này sao ở ngoài nhìn không được đẹp như ở trong. Cái này là một cái kiểu chắc là no, this is a shipping label. Shipping slip. Okay, and this is Canada Goose guarantee card. Đây là giấy đảm bảo. Đây là hàng thật, hàng hiệu. Đây là hiệu Canada Goose. Đấy, trong một cái phong bì như thế này. Ở trên ảnh màu rất là đẹp, nhưng mà ở ngoài thì đây đâu phải màu xanh đâu. Ở trong ảnh là màu xanh lục, nhìn rất là đẹp, nhưng mà ngoài nhìn giống như màu nâu ấy. Exactly giống như thế này, giống như màu nâu ấy, không phải là màu xanh. Đây là jacket của daddy nè. Đấy, con thích không? Đấy. Có cả cái túi này để cho vào để đi dry clean ấy. Đến những cái áo hàng đắt tiền này ấy thì người ta recommend là người ta bảo là mình nên cho vào những cái túi này, cầm đi cho người ta giặt, kiểu giặt sấy, giặt bằng. Hôm nọ Hoa có hỏi thì chồng bảo là giặt kiểu này còn bẩn hơn là giặt không giặt ấy. Kiểu người ta dùng chemical ấy, hóa chất ấy, người ta giặt kiểu giặt khô thôi, nên là nó chả biết là sạch kiểu gì, nhưng mà cái nào nó giữ lại cái form áo, nên là người ta muốn mình làm như vậy, rồi nó giữ form áo mới không bị bay sồi. Đấy, người ta trong đây còn có cả một cái khoác Canada Goose.